Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh Bếp Củi TV. Các bạn nhớ nhấn vào nút đăng ký cũng như nhấn vào cái chuông để xem được nhiều video hấp dẫn hơn của Bếp Củi TV nha. Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Bếp Củi TV. Hôm nay hai mẹ con mình quay trở lại xin giới thiệu các bạn một món đặc sản của xứ Quảng. Đó là món mì Quảng gà và tôm. Sẽ bao gồm những nguyên liệu chính như sau. Nguyên liệu gồm có là 1 kg gà ta, 300 g tôm mình bóc vỏ rồi đó, với thêm 10 quả trứng cút. Kế tiếp là 1 kg mì Quảng. Hôm nay là mì Quảng, mình làm mì Quảng trắng nha, chứ không làm vàng nữa. Đậu phộng rang sẵn này, ném theo yêu cầu mọi người là thích ăn ném. Nhà mình bây giờ mình cũng làm ném. Một ít hành tím băm. Đây là giá, xà lách, rau chuối, hành lá, một ít rau diếp cá và rau húng cây. Rồi bây giờ đầu tiên là mình đổ gà vào cái thau, mình trộn cho dễ ha, ướp cho dễ nhá. Gà này thì hơi già chút xíu, nhưng mà khi mình nấu kỹ là ăn ngon lắm. Có con gà trống, gà này gà trống nha. Có cái đầu này. Kế tiếp là mình cho hành tím băm đổ hết luôn. Đây là ném đổ hết. Theo như mọi người rất là thích ném. Nhà mình cũng thích ném, nhưng mà mình nấu bánh canh thôi. Mình nấu bánh canh mình mới nấu ném. Đúng. Mình cũng chưa nấu ném mì Quảng bao giờ. Mọi người muốn nấu thì mình sẽ nấu thử xem sao. Tiện nên mình cũng thưởng thức luôn. Bột nêm, một muỗng cà phê, một muỗng canh, đường cùng 1 muỗng canh luôn ha. Rồi mình cho 1 muỗng cà phê tiêu, mình cho 2 muỗng canh nước mắm. Rồi. Và đây là hột điều mình phi lên cho ra màu này. Bây giờ mình cho màu vô để tạo cái nồi mì Quảng mình được đẹp ha. Cho 3 muỗng. Muỗng canh, bắt đầu mình trộn lên ha. Trộn lên nhìn thấy cái màu đẹp không? Bây giờ mình ướp 20 phút ha. Xong rồi mình nấu. Cái tiếp là mình ướp tôm. Tôm mình chỉ ướp sơ thôi. Bây giờ mình ướp cho tí hành vào đây. Nửa muỗng nước mắm, nửa muỗng cà phê á. Còn tí xíu bột nêm. Rồi cho tí tiêu nữa. Tôm này mình chỉ ướp tí xíu thôi, để lát nữa mình xào lên dần thấm, bắt đầu mình mới cho vào nồi nhé. Tôm này mình ướp trong vòng bao nhiêu lâu mà? Ướp cũng 20 phút hả? Cũng vậy luôn đó. Để chứ nào mình nấu là mình xào lên, bắt đầu mình nấu mì Quảng. Hai bên đều một lần với nhau. Ướp dần thấm. Rồi. Như vậy là mình sẽ chờ trong vòng 20 phút cũng cùng với cái gà mình ướp luôn nha các bạn. Rồi. Bắt đầu mình cho dầu vào đây ha. Cho một tí xíu dầu vào đây. Để dầu nóng lên, bắt đầu mình cho hành vô. Hành thôi. Sau khi mình ướp cái tôm mình xong rồi á, ướp cũng được 20 phút là thấm tôm này thấm ngon rồi đó. Bây giờ mình cho hành phi vàng này này. Mình xào tôm lên cho cái tôm mình thấm chín sẵn, lúc mà mình nấu mì Quảng là mình cho tôm. Xào lên cho đỡ tánh đó. Rồi khi hành vàng mình cho vô đây ha. Tôm vô. Bắt đầu mình xào. Ở đây là 3 lạng tôm mà mình lột vỏ ra, mình vẫn còn ít. Nhưng mình ăn mình dễ ăn hơn là lúc mà mình để vỏ. Tôm mình xào lên thì cái tôm vàng, con tôm vàng lên nhìn thấy đẹp, hấp dẫn. Thế là mình xào lên cái tôm mình chỉ đỡ tấn. Đảo cho đều ha. Mình đào cái tôm này nhúng ra mình chiên lên. Xong rồi mình ướp hành ngò, ướp mắm này nó ra thấm đó đó. Làm cho chín luôn cho mình để sống. Như vậy là tôm mình cũng chín rồi đó ha. Bây giờ mình bắt xuống nha. Bắt xuống để bên này, bắt nồi lên ha. Mình cho 2 muỗng dầu.
Dầu nóng rồi, bây giờ mình cho hành vô. Đảo cho hành mình vàng thơm. Thơm nệm ghê. Cái gà ướp nệm thơm lắm. Mình cho hành, khi hành vàng thơm bắt đầu mình đổ cái thau này, thôi mình ướp 20 phút rồi ha. Bây giờ mình cho vào đây. Đảo cần sắn thịt nhé. Chờ con gà mình da vậy sợ gà này ở nhà mình nhé. Có cái màu hình này to chưa, xảo lang để cái màu luôn. Gà này thì mình phải nấu kỹ thêm một xíu nữa. Nếu mình mua qua gà ngoài chợ á thì hắn ngon, mà mình này có 2 cái trứng dài của hắn luôn. Mà mình mua gà ngoài chợ mình cũng biết là gà tá hay gà gì mình dễ bị lầm, cho nên gà mình bắt nhà mình làm luôn. Mà có trứng con gà nó da rồi, gà 2 kg mấy luôn. Mình nấu kỹ thì xíu cho ngon là được ha. Nhưng mà đảo cho đều. Sau khi mình đảo được một lúc này rồi cái thịt sẵn rồi, hắn cũng thấm rồi, bây giờ mình cho nước vô ha. Để nồi gà mình hấp dẫn không? Đúng là ném thơm thiệt. Nãy giờ mình đảo cũng sẵn thịt gà rồi ha. Gà bắt đầu thơm lên rồi nha, thơm mùi hành, mùi ném lên rồi đó. Đó, bây giờ mình thấm rồi. Bây giờ mình cho nước vô ha. Ở đây là có 1 lít nước. Bây giờ mình cứ đổ hết 1 lít nước đây đi ha. Mình cảm thấy cạn mà chưa mềm thì mình phải cho nước thêm nha. Bây giờ tạm thời là mình đổ 1 lít nước cho nó sắp cái nồi như vậy thôi. Rồi, bây giờ mình đậy nắp lại nhá. Đó, bắt đầu mình chờ sôi, chờ rạt nước nữa. Và cái nồi mình nữa là nãy giờ sôi nhiều rồi, mình hạ gá nữa ha. Bây giờ tôm đây này, tôm này mình xào rồi, mình chiên, mình xào thấm rồi, bây giờ mình chỉ việc cho vô thôi. Cho vô để mà sôi lên là mình tắt thôi, chứ không cần phải để cho chín nữa. Thêm trứng cút đổ lên ha. Rồi. Ôi, wow, thấy nồi mì Quảng mình ngon không? Trời ơi, tuyệt vời, những cái nồi hấp dẫn ghê nghe mọi người ơi. Bây giờ mình chờ sôi lên là mình tắt bếp thôi, bắt đầu mình gắp mì ra mình ăn thôi ha. Bây giờ mình đậy nắp lại, mình chỉ cần chờ sôi thôi. Rồi, cái nồi mình sôi rồi. Bây giờ mình nếm lại coi thử nha. Nói chung là mình tùy theo sở thích, mọi người thích ăn mặn hay ăn vừa vừa thì mọi người nếm ha. Còn đối với mình cái mì Quảng phải nấu sắp mặn tí xíu, đậm tí xíu. Như vậy là hơi lạt. Bây giờ mình cho thêm nước mắm nó mình tắt bếp ha. Này, mình cho một vả nhỏ nhỏ lên đây. Nên hơi lạt. Tại vì là mì Quảng mình ăn mình cho nước ít thôi, là mình phải cho đậm tí xíu. Mình nêm một vả nước mắm nhỏ nhỏ đi rồi thì mình nêm lại tí xíu nữa ha. Hồi nãy gà mình da nên chỉ mình nấu, mình sờn, nấu lâu sờn rắc mặn. Vậy được rồi, vậy ngon đấy ha. Bây giờ mình gắp mì ra, mình múc mì Quảng ra, mình mời mọi người cùng ăn mình nhá. Rồi bây giờ mình lấy cái tô ha. Bây giờ mình cho một ít giá này vào đây, thì xỉu giá. Ai thích ăn giá thì ăn, ai không hợp mùi giá thì thôi khỏi. Đó là mình cho lót chuối. Rồi bắt đầu mình ngắt cái salad vào. Salad. Bắt đầu mình cho rau diếp cá vào ha. Rau húng cây, rau húng chó. Mình cho như vậy ha, bắt đầu mình cắt mì. Hôm nay đợt này mình làm mì trắng, đợt vừa rồi mình làm mì vàng.
là một tô thịt to cả nữa, ăn nó đã luôn ha. Rồi như vậy ha, bắt đầu mình múc vào. Nồi mì ngon quá trời luôn. Đầu tiên là mình múc tôm đi ha. Tôm như vậy là chín rồi, sôi là chín rồi vì mình đã nấu rồi sẵn rồi á. Tôm thì to lắm mà giờ nấu ra đây còn teo thì nha. Khi mua tôm to lắm á. Bây giờ mình múc mấy quả trứng cút nữa. Ở đâu rồi ta? Lặn ở đâu á? Đây, bây giờ mình múc trứng cút. Rồi mình múc gà ha. Gà ngon. Hơi già mình nấu kỹ thịt xịn mà rất là ngon, ăn thịt thơm lắm. Rồi như vậy đó. Rồi, bắt đầu mình múc nước lên ha. Mình không cần phải chăm nhiều vì mì Quảng nên mình nấu sắp sắp thôi. Bản chất hẳn là đậm rồi. Rồi, mình cho hành vô. Cho nó phủ ha. Bây giờ mình vắt chanh này. Bỏ hột ra đây ha. Mình vắt chanh này. Bánh này, bánh tráng này, chắc là mình phải bẻ bớt, mình bỏ ra ngoài cho nó giòn ha. Còn này là mình để mình giới thiệu mọi người thôi. Bây giờ mình bẻ bánh vào đây mình ăn nha. Rồi mình trộn mọi người ăn cùng mình ha. Ôi ôi, tô mì to khổng đấy, người ăn nghe hết không? Tôm này, đây là mấy con tôm mình lột rồi đó. Khi lột xong mình chiên sơ, mình xào sơ rồi là mình cho vào nồi mình nấu là thấm ăn ngon lắm. Bây giờ đầu tiên là mình ăn thử con tôm ha. Tôm ngon, trắng bóc. Giờ mà ăn nửa mì Quảng. Mì, rau, vừa rau chuối, vừa giá, vừa salad, rất thơm. Rau thơm là mình thích ăn rau giáp cá nên chỉ mình cho giáp cá. Còn ai muốn mọi thứ rau thơm khác vẫn ăn được nha. Rau salad. Còn mì dai, mình tráng giòn. Thịt gà thay vì mình nấu cỡ 20 phút được, bây giờ mình nấu cả thêm 10 phút nữa, chạy hơn nửa tiếng mình gà mình mềm được. Mình ăn rau dạ. Ngon quá. Cho mình gà. Gà ngon lắm. Dai giòn. Bánh gà rất ngọt. Đúng là gà ta, gà nhà mình nuôi, ăn chất lượng luôn. Tôm mình lột ra để mình ăn cho dễ nha. Ăn mì bánh tráng. Bánh tráng giòn lắm. Khi mình cho rau ở dưới mình chan nước lên, mình trộn đều mình thấm được.
phải bỏ rau rồi á. Mình đừng canh rau trùng chín quá, nhân chín vừa vừa sống sống ăn giòn ngon hơn. Nếu mọi người thích tô mì của mình á, nhấn nút đăng ký cho mình với nha, để mình có động lực nấu nhiều món hơn cho mọi người cùng xem ha. Bây giờ thì mình chào và tạm biệt mọi người nha.